Nóng, bắt tạm giam ông Lê Anh Tuấn, anh trai ông Thích Minh Tuệ. Ngày 2 tháng 7, Công an tỉnh Gia Lai đã thi hành lệnh bắt tạm giam với ông Lê Anh Tuấn, chủ tịch kiêm giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cà phê Ya Trâm, xã Ya Krai. Quá trình kiểm tra về mặt đảng, ông Tuấn đã vi phạm những điều đảng viên không được làm. Trong công tác quản lý, điều hành công ty, ông Tuấn cũng để xảy ra nhiều sai sót sai phạm. Cụ thể, ông Tuấn đã cho người nhà chiếm đất của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cà phê Ya Trâm. Trên diện tích đất bị lấn chiếm trái phép này, người nhà của ông Tuấn đã xây dựng công trình không phép và bị cơ quan chức năng xử phạt vi phạm hành chính 22 triệu đồng. Ông Lê Anh Tuấn là anh ruột của ông Lê Anh Tú, sinh năm 1981 tại xã Ya Krai, tỉnh Gia Lai, còn được biết đến với danh xưng Lời Hằng Nga nói giờ mọi người đã thấy ứng nghiệm hết chưa? Hằng Nga lên nói là bây giờ bên Myanmar đang chiến tranh, nhưng mà riêng thầy tao đi đến đấy, sắp đi qua đấy đã là Myanmar hết chiến tranh luôn. Myanmar hòa bình luôn. Tao dám khẳng định 100%.